Người đàn ông sống cùng người vợ góa của đồng đội. Nhưng sáng ra vừa bước chân ra khỏi cửa đã gặp ngay đồng đội của mình. Để tránh đồng đội hiểu lầm, anh ta đành phải tìm đồng đội để giải thích rõ ràng. Nhưng anh ta đứng đợi trước cửa nhà đồng đội cả ngày lẫn đêm, mà vẫn không gặp được. Ngày hôm sau, Phù Hoài Nghĩa đi làm. Quả nhiên, Lục Giang Đình cứ bám theo anh ta. Anh Nghĩa, anh làm gì vậy? Sao Lục Giang Đình? Cậu ta tìm anh mấy ngày rồi. Anh không phải đi đón chị họ sao? Ừ, cậu ta tìm anh làm gì? Em không biết. Cậu ta hỏi, em không nói. Em bảo không biết anh đi đâu. Phù Hoài Nghĩa khe cười, nở nụ cười nhưng không trả lời câu hỏi. Đến giờ ăn trưa. Lục Giang Đình nhanh chóng bám theo. Cậu đi lấy cơm cho tôi. Anh đi đâu vậy? Đi vệ sinh à? Ừ, coi như vậy đi. Tôi giữ chỗ cho anh. Anh nhanh lên nhé. Phù Hoài Nghĩa cố ý đi đến chỗ vắng người. Quả nhiên, Lục Giang Đình vẫn leo đéo theo sau. Phù Hoài Nghĩa dừng lại. Nghe nói cậu tìm tôi mấy ngày rồi, đúng không? Anh đi đâu vậy? Không liên quan đến cậu. Lục Giang Đình hít sâu một hơi. Kìm giọng xuống. Anh Nghĩa, cần gì phải vậy? Ngày trước chúng ta thân thiết thế nào? Sao lại ra nông nỗi này? Thành ra thế này, thôi được, tôi cũng không vòng vo với cậu. Hôm đó cậu tìm Phương Cầm làm gì? Thế còn anh, tìm Phương Cầm làm gì? Cậu nói tôi tìm cô ấy làm gì? Tôi đã hứa với Kiến Quân, chăm sóc mẹ con họ. Thằng bé thân bị bệnh, tôi qua xem sao. Ừ, thằng bé thân bệnh thật. Tôi cũng qua xem sao. Anh qua xem không được à? Cậu đừng quên Kiến Quân cũng là bạn học, đồng đội của tôi. Lão Vương còn đến thăm hỏi được. Sao tôi lại không được? Cậu ta nói vậy. Lục Giang Đình nghẹn lời một lúc. Thôi đi, tôi còn lạ gì anh? Có phải hôm đó anh thấy tôi nên mới qua tìm Phương Cầm? Thì sao nào? Anh, Phù Hoài Nghĩa thừa nhận. Lục Giang Đình ngược lại không biết nói gì. Tôi với Phương Cầm chẳng có gì. Tôi đâu có nói hai người có gì. Vậy cậu tìm tôi làm gì? Tôi mong anh đừng nói bậy. Nhất là trước mặt Ngọc Giao. Ha ha, đến giờ anh vẫn lo Lâm Ngọc Giao hiểu lầm sao nổi. Chuyện này mà lan ra, Lâm Ngọc Giao nghĩ gì còn quan trọng nữa không? Lục Giang Đình đương nhiên hiểu hậu quả nghiêm trọng của việc để tin đồn lan truyền. Quan trọng là đêm đó anh ta ngủ say. Có chuyện gì xảy ra hay không? Anh ta thật sự không biết. Phương Cầm cứ bảo chẳng có gì. Nhưng lời đó là an ủi hay thật, anh ta không rõ. Cậu rõ ràng ghê. Sao anh, Phù Hoài Nghĩa, lại chắc chắn tôi làm chuyện sai trái? Tôi ở lại qua đêm cùng lắm là 6 phạm nội quy. Chỉ cần Phương Cầm không nói, tôi có thể khẳng định chắc lịch rằng tôi chỉ chăm sóc thằng bé thân bị bệnh. Lão Vương biết chuyện của chúng ta, chắc không nói gì đâu. Tôi đâu có nói hai người làm gì. Thậm chí tôi chẳng nghĩ anh làm gì sai quy định. Sao cậu cứ nhấn mạnh mãi thế? Lục Giang Đình, cậu có thật sự làm gì không? Mà trong lòng bất an vậy? Cậu căng thẳng thế này, chắc là có chuyện gì rồi. Lục Giang Đình tức đến nghẹn. Tin đồn có thể hại người. Phù Hoài Nghĩa, không có chứng cứ thì đừng nói bậy. Phù Hoài Nghĩa nhướng mày, cười rồi rời đi. Anh ta chẳng nói gì thêm, nhưng lại khiến Lục Giang Đình lo lắng không yên. Đáng ghét thật. Bên này, Dịch Vân Thạp giúp Phù Hoài Nghĩa lấy cơm và giữ chỗ cho anh ta. Phù Hoài Nghĩa bước tới, rồi ngồi xuống. Này, đây. Nhanh lên, Lục Giang Đình. Cậu ta rốt cuộc bị sao vậy? Cậu ta vội vàng tìm anh làm gì? Chẳng có gì, tôi bắt gặp cậu ta sáng sớm 6 giờ. Hớt hải chạy ra từ nhà Phương Cầm. Sao lại phải hớt hải? Phù Hoài Nghĩa ghé sát hơn. Dịch Vân Thà không biết. Tôi thấy cậu ta chạy đi bắt xe buýt về. Có lẽ cậu ta nhớ nhầm giờ làm. Thật ra hôm đó là cuối tuần. Không đi làm, vậy cậu ta ở nhà người ta làm gì? Chẳng phải cậu ta nói thằng bé bị bệnh. Cậu ta qua giúp chăm sóc sao? Ban đầu tôi cũng nghĩ, thấy hơi lạ. Nhưng nghe cậu ta nói mẹ con họ ngủ cùng nhau. Cậu ta ngủ ở phòng khách, cửa đóng kín. Ừ, đóng cửa lớn. Ừ là sao? Tôi đến nhà họ, mang ít quà đến thăm. Anh đi thăm mẹ con Phương Cẩm mà. Không được sao, Vương Kiến Quân cũng từng là bạn học của chúng ta. Anh ấy hy sinh rồi, tôi đến thăm vợ con anh ấy thì có gì không ổn. Được chứ? Nhưng anh đột nhiên đến, tôi thấy hơi kỳ lạ.
Họ cũng thấy lạ. Nhất là Lục Giang Đình. Biết tôi đến thì căng thẳng lắm. Khắp nơi tìm tôi, cảnh báo tôi đừng nói linh tinh. Có gì mà nói linh tinh được. Cậu ta sợ anh nói gì? Chắc là sợ tôi nói nhà đó chỉ có một phòng. Và chỉ có một cái giường. Chẳng có phòng khách gì đâu. Gì cơ? Chẳng phải anh vừa nói chỉ có một giường sao? Ý anh là họ ngủ chung à? Này, tôi đâu có nói thế. Đừng đi nói bậy nhé. Chỉ có một giường thì ngủ kiểu gì? Người ta không thể trải chiếu dưới sàn sao? Trước đây trời nóng, trải chiếu còn được. Nhưng gần đây trời lạnh lắm. Lạnh thế này sao trải chiếu nổi? Người ta cứ trải chiếu đấy. Anh quản được à? Anh Nghĩa, anh đừng nói bậy. Mấy điều anh đoán tôi đâu có nói. Lúc thì cậu ta hớt hải chạy ra, lúc lại sợ anh nói linh tinh. Tôi thấy 8 phần cậu ta có gì đó không ổn. Phù Hoài Nghĩa sẽ không đi nói lung tung. Nhưng Dịch Vân Thạp vốn hơi thích chuyện phiếm. Dù Phù Hoài Nghĩa dặn cậu ta đừng nói bậy, nhưng khi có người tò mò hỏi, cậu ta lại thì thầm kể. Tiểu Lưu, cậu đừng nói ra ngoài nhé. Chuyện này chỉ là suy đoán thôi. Tôi đoán bừa đấy. Biết đâu tôi đoán sai. Tôi chỉ nghe chuyện phiếm một chút. Yên tâm, tôi không nói đâu. Người đó vừa đi khỏi thì lập tức bị người khác gọi lại. Tiểu Long, vừa nãy cậu thì thầm gì với Vân Thạp vậy? Không nói gì. Cái gì cơ? Bí bí ẩn ẩn thế. Chắc chắn có nói gì đó. Nói cho tôi nghe đi. Không, tôi không nói được. Tôi hứa với người ta không nói ra rồi. Cậu yên tâm, tôi chỉ nghe chút chuyện phiếm thôi. Cậu kể nhỏ cho tôi. Tôi không nói ra đâu. Miệng tôi kín lắm. Thật không? Thật hơn cả ngọc trai. Vậy tôi kể nhỏ cho cậu. Cậu giữ kín miệng nhé. Đừng nói ra ngoài. Cậu kể đi. Chẳng mấy chốc, Tiểu Lưu đã lan truyền chuyện này. Đối phương đã hứa không nói ra. Nhưng có người thấy cậu ta với Tiểu Lưu thì thầm to nhỏ gì đó, lại còn vẻ mặt ngạc nhiên. Lòng tò mò ngứa ngáy, chạy đến hỏi ngay. Sau khi người đó cam đoan đủ điều, lại kể cho thêm một người nữa. Chẳng mấy chốc, hơn nửa nhóm của họ đã biết chuyện. Cuối cùng, Lão Vương tóm được 2 người. Tiểu Lý, Tiểu Trần. 2 đứa lại đây cho tôi. Thưa sếp, ngài gọi tụi em có việc gì ạ? 2 đứa lén lút nói gì với nhau đấy? Tụi em chẳng nói gì đâu ạ. Vừa nãy tôi ở phòng bên đi vệ sinh. Tôi nghe hết rồi. Rốt cuộc là chuyện gì? Cái gì mà quan hệ nam nữ lung tung? Thưa sếp, tụi em không nói gì đâu. Còn nói dối à? Quên hết kỷ luật rồi đúng không? Dám nói dối tôi. Tôi thấy 2 đứa không muốn làm ở đây nữa rồi. Bị Lão Vương quát một tiếng. 2 người lập tức xẹp xuống. Dạ, đúng là có chuyện đó. Nhưng tụi em cũng nghe người khác kể thôi. Họ nói Lục Giang Đình quan hệ nam nữ không rõ ràng. Gì cơ? Lục Giang Đình là cấp dưới mà Lão Vương rất quý. Trong đám này, cậu ta là người nhỏ tuổi nhất. Làm việc cẩn thận, đầu óc cũng nhanh nhẹn. Tiểu Lý kể lại mọi chuyện. Đến giờ thì tin đồn đã thành. Lục Giang Đình và Phương Cầm đã sống chung với nhau. Lục Giang Đình đúng là không ra gì. Sợ người ta bắt chịu trách nhiệm. Quân còn chưa kéo lên, đã vội vàng chạy mất. Khi Phù Hoài Nghĩa mang quà đến thăm mẹ con Phương Cầm, thấy Phương Cầm quần áo xộc xạch ngồi khóc dưới đất. Cái gì? Chơi à? Tôi thấy cậu ta trông thật thà lắm mà. Không ngờ lại làm chuyện phủi tay sau khi xong việc. Khoan đã, tôi nhớ cậu ta có người yêu. Đúng không? Năm ngoái tôi còn phê duyệt báo cáo yêu đương của cậu ta. Cậu ta từng có người yêu thật. Nghe nói nhà ở quê đã đính hôn cho cậu ta. Nhưng 2 người không hợp nhau. Mấy tháng trước đã hủy hôn rồi. Hủy hôn? Lục Giang Đình không phải nói chỉ tạm thời thôi sao? Tôi nhớ cậu ta vay tiền người ta. Người ta đến đòi, cậu ta không trả được. Tôi phải cho cậu ta mượn 100 đồng để trả nợ, đúng không? Có lẽ vì nhà cậu ta vay tiền người khác, không trả nổi nên đành gán con trai để trừ nợ. Tiểu Lý mạnh dạn đoán vậy. Cái suy đoán táo bạo này hơi khó tin. Nhưng Lão Vương lại tin vài phần. Cảm thấy có thể là như vậy.
Ông ấy vẫn luôn biết, Lục Giang Đình rất để tâm đến việc Vương Kiến Quân hy sinh, rất quan tâm đến vợ con của Kiến Quân. Họ khuyến khích người góa bụa tái hôn, để sớm vượt qua nỗi đau. Cũng không phải trả tiền trợ cấp nữa, giảm bớt gánh nặng cho tài chính. Cậu ta cũng tìm được hạnh phúc. Mọi người đều vui. Chuyện này, hai đứa không được kể lung tung nữa. Hai người rời đi. Lão Vương suy nghĩ, nên gọi Lục Giang Đình đến hỏi. Hay là đi hỏi Phương Cầm trước đây? Nếu chuyện này thành thật, quan trọng vẫn là ở Phương Cầm. Nếu cô ấy không muốn, thì không cần nói gì với Lục Giang Đình. Chỉ cần nhắc cậu ta giữ y tứ là được. Nếu cô ấy đồng ý, thì phải bắt Lục Giang Đình chịu trách nhiệm. Cứ làm vậy. Thế là sau khi tan làm hôm đó, Lão Vương mua ít quà rồi đến thăm.